Nếu bạn đang không biết làm món gì với thịt heo, thì bạn hãy làm ngay theo cách này, vừa đơn giản, thơm ngon, thích hợp để ăn cùng với cơm. Cắt thịt thành từng miếng dày vừa phải, sau đó bỏ thêm hành và gừng, một muỗng canh xì dầu và rượu để tạo hương vị cho thịt. Và cho thêm một gói bột ướp thịt vào. Bột này các bạn có thể tìm thấy ở siêu thị hoặc cửa hàng tạp hóa. Ướp thịt trong vòng 20 phút để gia vị thấm đều vào thịt, sau đó thêm một chút bột chiên giòn để làm thịt giòn hơn khi chiên. Tiếp theo, đánh một quả trứng vào bát và khuấy đều. Nếu thích video này, bạn hãy cho tôi một tim để tôi có động lực ra video mỗi ngày nhé. Làm nóng dầu, sau đó cho thịt vào chiên với lửa nhỏ cho đến khi bề mặt thịt có màu vàng đẹp. Món ăn này được làm giòn ngoài và mềm bên trong, thực sự rất ngon. Nếu bạn thích, hãy lưu lại và làm cho gia đình bạn nghe nhé.